Ngày hôm nay chúng ta sẽ bước vào thế giới của những gã khổng lồ trên đại dương, những con tàu sân bay, những cỗ máy chiến tranh này không chỉ là biểu tượng của sức mạnh quân sự mà còn là đỉnh cao của công nghệ. Nhưng bạn có biết được không, tính đến năm 2025, chỉ có 15 quốc gia trên thế giới sở hữu tàu sân bay. Tại sao lại ít như vậy? Và đóng một con tàu sân bay nó khó đến mức nào? Trước tiên hãy điểm danh những quốc gia sở hữu tàu sân bay tính đến năm 2025. Đầu tiên không ai có thể vượt mặt nước Mỹ, với 11 siêu tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân và 9 tàu tấn công đổ bộ. Mỹ là bá chủ tuyệt đối trên các đại dương. Những con tàu như là USS Gerald Ford có thể mang hơn 75 máy bay, tạo thành một căn cứ không quân di động, sẵn sàng triển khai ở bất kỳ nơi nào trên thế giới. Trung Quốc lại là một thế lực đang lên. Họ có 3 tàu sân bay gồm có Liêu Ninh, Sơn Đông và Phúc Kiến. Phúc Kiến là con tàu mới nhất đang chạy thử nghiệm mà thôi. Trung Quốc còn đang đóng một tàu sân bay hạt nhân thứ tư với tham vọng sở hữu từ 5 đến 6 tàu sân bay vào năm 2030. Đây là một bước nhảy vọt khi chỉ hơn một thập kỷ trước, Trung Quốc chưa hề có tàu sân bay nào và phải mua một tàu sân bay sắt vụn về để mà tái chế. Ấn Độ cũng không chịu thua kém với 2 tàu sân bay. Những con tàu này giúp Ấn Độ củng cố vị thế ở Ấn Độ Dương, nơi họ đối đầu với những tranh chấp địa chính trị luôn rất gay gắt. Vương quốc Anh thì sở hữu 2 tàu sân bay hiện đại mang theo các máy bay của mình. Đây là một trong những chiến đấu cơ tiên tiến nhất trên thế giới, F-35 Lightning II. Pháp có tàu sân bay Charles de Gaulle, một con tàu hạt nhân mạnh mẽ và đang lên kế hoạch đóng tàu mới vào năm 2038. Nga dù chỉ có một tàu sân bay, nhưng con tàu này đang sửa chữa và có thể trở lại vào cuối năm 2025. Nhật Bản thì khéo léo chuyển đổi 2 tàu khu trục lớp Imuzo thành tàu sân bay mang máy bay F-35B, dù họ không gọi chúng là tàu sân bay. Còn lại Ý, Tây Ban Nha, Úc, Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập, Thái Lan và Iran, mỗi nước sở hữu từ 1 đến 2 tàu sân bay hoặc tàu đổ bộ mang trực thăng. Đặc biệt là Iran có một tàu sân bay UAV độc đáo, chuyển đổi từ tàu container để chở máy bay không người lái. Tổng cộng thế giới có khoảng 50 tàu sân bay đang hoạt động, nhưng chỉ có 15 quốc gia đang sở hữu chúng. Tại sao lại có ít quốc gia sở hữu tàu sân bay như vậy? Nếu bạn muốn xây một ngôi nhà, bạn cần tiền, cần vật liệu và đội ngũ thợ lành nghề. Bây giờ, hãy nhân quy mô đó lên hàng triệu lần. Đó là những gì cần để đóng một tàu sân bay. Lý do đầu tiên và cũng là lớn nhất, đó là chi phí. Một tàu sân bay như của Ấn Độ từng đóng có giá hơn 2,3 tỷ đô la Mỹ. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Chi phí vận hành hàng năm bao gồm có nhiên liệu, bảo trì, phi hành đoàn và tàu sân bay tất nhiên phải cần máy bay, có thể lên đến từ 5 đến 10 tỷ đô la Mỹ. Chỉ những quốc gia có nền kinh tế mạnh, nếu như không muốn nói là rất mạnh và ưu tiên chiến lược hải quân mới dám mơ tới con số này. Cái khó thứ hai nằm ở công nghệ. Tàu sân bay không chỉ là một con tàu bình thường và to, mà nó là một căn cứ không quân nổi ở trên biển. Nó cần hệ thống phóng máy bay và hệ thống hạ cánh tiên tiến. Những công nghệ này chỉ có một số ít quốc gia như là Mỹ, Trung Quốc và Pháp sở hữu. Ngay cả Trung Quốc với nguồn lực khổng lồ cũng mất nhiều năm để phát triển hệ thống cho những con tàu của mình. Thứ ba là không phải quốc gia nào cũng cần tàu sân bay. Nếu bạn là một nước nhỏ, không giáp biển hoặc chỉ muốn phòng thủ ven bờ, thì tàu ngầm, tên lửa hoặc máy bay trên đất liền sẽ hiệu quả hơn nhiều. Tàu sân bay được thiết kế để chiếu dự sức mạnh, tức là mang sức mạnh quân sự đến tận nhà của đối thủ cách xa hàng nghìn dặm. Chỉ những quốc gia có tham vọng toàn cầu như là Mỹ, Trung Quốc, Anh và những nước chúng ta vừa kể trên mới cần đến chúng. Cuối cùng, tàu sân bay là một mục tiêu khổng lồ trong chiến tranh hiện đại. Với sự phát triển của tên lửa chống hạm, tàu ngầm và máy bay không người lái, một con tàu sân bay có thể bị tấn công dễ dàng nếu không được bảo vệ tốt. Điều này khiến nhiều quốc gia cân nhắc liệu có nên đầu tư hàng tỷ đô vào một con tàu hay không, khi nó có thể bị đánh chìm chỉ bởi một quả tên lửa vài triệu đô. Bây giờ thì hãy đi sâu vào phần thú vị nhất. Đóng một tàu sân bay khó đến mức nào? Đóng một tàu sân bay giống như bạn đang xây một thành phố nổi ở trên biển, với sân bay, với nhà máy điện, với những khu lưu trú và kho vũ khí. Tất cả tích hợp trên một khối thép khổng lồ dài hơn 300 mét và chúng ta gọi đó là tàu sân bay. Đầu tiên về kỹ thuật, tàu sân bay đúng là đỉnh cao của công nghệ. Hệ thống phóng máy bay phải đẩy một chiếc chiến đấu cơ nặng khoảng 30 tấn từ 0 lên 240 km chỉ trong vòng 2 giây. Hệ thống hạ cánh thì phải dừng chiếc máy bay đó trong vòng 100 mét mà không làm hỏng máy bay hoặc là bong tàu. Chỉ riêng việc thiết kế những hệ thống này đã mất tới hàng năm trời và hàng tỷ đô la Mỹ nghiên cứu. Vật liệu cũng là một thách thức. Bong tàu sân bay phải chịu được nhiệt độ hàng nghìn độ từ động cơ phản lực, đồng thời đủ bền để chịu va chạm khi máy bay hạ cánh. Thép sử dụng phải là loại đặc biệt, chống ăn mòn, nhẹ nhưng cực kỳ chắc.
Một con tàu như tàu sân bay của Mỹ phải tốn hàng chục nghìn tấn thép chất lượng cao và không phải quốc gia nào cũng sản xuất được những loại thép ấy. Tiếp nữa là tích hợp không quân, đó là một cơn ác mộng. Tàu sân bay không chỉ chở máy bay mà còn phải có radar, hệ thống điều khiển, kho vũ khí và chỗ ở cho khoảng 5.000 thủy thủ. Tất cả phải hoạt động đồng bộ như một cỗ máy hoàn hảo và chỉ cần một lỗi nhỏ, ví dụ như radar không đồng bộ với máy bay cũng có thể gây ra thảm họa. Thời gian cũng là một vấn đề. Một tàu sân bay thường mất từ một thập kỷ, thậm chí là nhiều hơn để mà hoàn thiện. Và đó là nếu mọi thứ suôn sẻ. Ví dụ tàu Charles de Gaulle của Pháp mất hơn 10 năm để đóng. Tàu Gerald Ford của Mỹ vượt ngân sách hàng tỷ đô vì các vấn đề kỹ thuật. Trung Quốc, dù có kinh nghiệm từ tàu Liêu Ninh, vẫn gặp khó khăn với những con tàu mới. Và kinh nghiệm luôn là yếu tố then chốt. Chỉ một số ít quốc gia như là Mỹ, Anh, Nhật và gần đây là Trung Quốc có khả năng thiết kế tàu sân bay từ đầu. Những quốc gia khác thường phải mua tàu cũ hoặc cải tạo, như trường hợp tàu Liêu Ninh của Trung Quốc, vốn là một con tàu của Liên Xô cũ được mua lại từ Ukraine và Tân Trang. Bây giờ nếu mà bạn thắc mắc tại sao một quốc gia nhỏ lại không được sở hữu tàu sân bay thì hãy thử tưởng tượng như thế này. Chúng ta có một quốc gia nhỏ bé đang cố gắng xây dựng một tàu sân bay của riêng mình. Hãy gọi nước này tạm gọi là Nam Hải, một quốc gia giả tưởng mà thôi. Một đất nước giả tưởng này chỉ có khoảng 10 triệu dân, nằm trên một quần đảo ở Thái Bình Dương. Nam Hải có một nền kinh tế trung bình, có vài xưởng đóng tàu nhỏ, nhưng họ lại có một giấc mơ lớn, đó là sở hữu một tàu sân bay để bảo vệ lãnh hải và khẳng định vị thế. Chuyện bắt đầu vào năm 2025 khi Thủ tướng của Nam Hải công bố kế hoạch đóng tàu sân bay. Giả sử con tàu này mang tên Phượng Hoàng. Con tàu này sẽ dài khoảng 300 mét, mang 20 máy bay chiến đấu và có chi phí dự kiến là 3 tỷ đô. Dân chúng thích lắm, họ rất hào hứng, nhưng các chuyên gia cảnh báo đây là một nhiệm vụ gần như bất khả thi. Bởi vì đầu tiên, cái nước Nam Hải này họ thiếu công nghệ, họ phải thuê các chuyên gia từ Nhật Bản và Hàn Quốc để thiết kế hệ thống phóng máy bay. Nhưng ngay cả với sự giúp đỡ, hệ thống này liên tục gặp lỗi, khiến máy bay thử nghiệm rơi xuống biển trong lần đầu tiên. Chi phí sửa chữa lại tốn thêm vài trăm triệu đô. Tiếp đến, nước này lại không có thép chất lượng cao. Họ phải nhập từ Trung Quốc, từ Mỹ, nhưng nguồn cung bị gián đoạn do căng thẳng địa chính trị. Bong tàu dù được gia cố, vẫn nứt vỡ khi thử nghiệm với động cơ phản lực. Thời gian hoàn thành bị đẩy lùi từ 5 năm lên tận 10 năm. Nhân lực cũng là một vấn đề. Cái nước Nam Hải này chỉ có 200 phi công hải quân và không ai từng hạ cánh trên tàu sân bay. Họ phải gửi phi công sang nước khác để huấn luyện, nhưng chi phí đào tạo lên đến 100 triệu đô mỗi năm. Chưa kể, hàng nghìn thủy thủ cần được tuyển dụng và đào tạo từ đầu. Cuối cùng khi con tàu này gần hoàn thiện thì một cuộc tranh cãi nổ ra. Một số chính trị gia cho rằng tàu sân bay quá đắt đỏ và dễ bị tấn công bởi tên lửa chống hạm. Họ đề nghị dùng ngân sách để mua tàu ngầm và máy bay không người lái. Nhưng thủ tướng của nước này thì kiên quyết. Con tàu này không chỉ là tàu sân bay mà là biểu tượng của cả một đất nước. Rồi đến một năm nào đó, con tàu này cũng ra khơi. Trong lễ hạ thủy, hàng triệu người dân đổ ra bờ biển, reo hò khi thấy máy bay chiến đấu cất cánh từ bong tàu. Nhưng chỉ vài tháng sau, một cuộc khủng hoảng tài chính khiến nước này phải cắt giảm ngân sách quốc phòng. Con tàu bị neo đậu ở cảng và chỉ được sử dụng cho những nhiệm vụ cứu trợ nhân đạo. Câu chuyện của đất nước giả định kia, dù chỉ là giả định mà thôi, nhưng cho chúng ta thấy một sự thật. Tàu sân bay không chỉ là một cỗ máy mà là biểu tượng của sức mạnh, của tham vọng và cả những thách thức khổng lồ. Chỉ những quốc gia có nguồn lực, công nghệ và tầm nhìn chiến lược mới có thể sở hữu chúng. Nhưng trong thế giới hiện đại, khi công nghệ tên lửa và máy bay không người lái phát triển, liệu tàu sân bay có còn là vua của đại dương nữa không? Mỹ, Trung Quốc và các cường quốc khác đang tiếp tục đầu tư vào tàu sân bay, nhưng họ cũng phát triển các công nghệ mới để bảo vệ chúng. Có lẽ trong tương lai, chúng ta sẽ thấy những tàu sân bay không người lái hoặc thậm chí là các căn cứ nổi trên không. Nhưng hiện tại, những gã khổng lồ này vẫn là biểu tượng của sức mạnh hải quân. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.